Xin chào những người anh em đang xem video của Mọt Game. Sau 2 tuần làm thám tử trong series trinh thám nổi tiếng Judgment, thì hôm nay em gái Mọt sẽ mang đến cho các bạn một tựa game kinh dị cực kỳ thú vị và ảo diệu. Đúng vậy, ảo thật luôn đấy. Bởi thế giới trong Inside Mind diễn ra trong tâm trí của một kẻ đang trong cơn phê pha ảo giác khi uống phải thứ thuốc 7 màu. Và như bao cơn phê, một cuộc chiến diễn ra thật ác liệt và nhân vật chính vô tình phát hiện một sự thật động trời. Không để anh em phải chờ lâu nữa, hãy cùng em gái Mọt bước vào thế giới ảo giác này ngay thôi nhé. I'm afraid our time is up. The next time you want to talk to me, make an appointment. Bạn có biết điều gì đáng sợ nhất của một người trưởng thành không? Khi còn là một đứa trẻ sơ sinh, lần đầu đến với thế giới hỗn tạp này, chúng ta có sự nâng đỡ, bảo bọc để từ từ làm quen với mọi thứ. Sự trải nghiệm đó cũng là thứ làm nên một người trưởng thành. Sẽ ra sao nếu một ngày tỉnh dậy bạn bị xóa sạch trí nhớ về những điều mà mình đã tích lũy trong bao nhiêu năm qua? Một đứa trẻ sơ sinh trong thân xác một kẻ trưởng thành, phải tự mò mẫm trong sự hỗn loạn của thế giới bên ngoài. Hãy cùng Mọt trải qua cảm giác hoang mang, trống trải đến rợn người ấy trong thế giới của Inside Mind. Người đàn ông hồi tỉnh và nhận ra mình đang ở dưới một tầng hầm ẩm thấp cũ kỹ dưới một tòa nhà. Những hành lang bằng đá xám xịt, đồ đạc ngổn ngang. Bên ngoài là một thành phố mênh mông nước như bị lũ lụt. Đầu óc anh lúc này rất mơ hồ, ký ức như đi lạc khi anh không nhớ gì về quá khứ. Anh lần mò đến thang máy, tìm cách sửa nó và đi lên tầng 2, vì nút bấm tầng 1 đã bị rơi đâu mất. Dọc đường đi, có một người đàn ông bí ẩn gọi điện và tỏ vẻ giễu cợt anh. Còn tòa nhà thì chất đầy những chiếc thùng đổ ra thứ chất lỏng 7 màu nhơ nhớp. Đến tầng 2, anh tìm được căn hộ của mình với một cuộn băng ghi âm ghi tên anh trên nhãn. Từ đây, anh mới nhớ được tên mình là Desmond Wells, sống tại một thành phố ven biển tên là Milton Haven. Nghề nghiệp là bác sĩ tâm lý và tòa nhà này là nơi đặt văn phòng làm việc. Nhưng anh đang làm gì ở đây? Tại sao không nhớ chút gì về quá khứ? Sự mơ hồ ấy thúc giục Desmond phải bước tiếp để tìm hiểu mọi chuyện. Phòng ngủ đã bị khóa, Desmond không thể tìm được chìa nên đành phải để lại tính sau. Anh lần mò sang phòng làm việc của mình ở bên kia dãy hành lang. Tại đây có một máy ghi âm nên anh bỏ cuộn băng của mình vào. Thì lạ thay, khi bấm nút phát đoạn băng cũng là lúc căn phòng của anh ầm ầm chuyển động. Cánh cửa mở ra dẫn đến một miền đất xa lạ với những đoạn ghi âm rời rạc tiếng của chính mình. Trong đó anh nói rằng có một vụ va chạm gì đó và từ đó mọi thứ xung quanh anh bắt đầu biến đổi. Mọi người xung quanh anh bắt đầu trở nên kỳ lạ hơn, hung hăng hơn. Còn bản thân anh cũng cảm thấy mất dần sự tỉnh táo. Anh nhắc đến một trong số bệnh nhân của mình đã qua đời là Virginia. Con đường dẫn anh đến một cánh cửa kỳ lạ và khi mở ra, anh quay lại phòng làm việc của chính mình. Tại đây có một chú mèo trắng mà anh nuôi đã lâu tên là Tonya. Nhưng khi gặp lại Tonya thì anh tỏ ra rất bất ngờ, như thể đây là chuyện khó tin. Cô mèo đẩy cái nút thang máy bị mất rơi từ trên bàn anh xuống đất như một gợi ý. Desmond nhặt lấy cái nút rồi quay trở lại thang máy gắn nút vào rồi đi xuống tầng 1. Tại đây anh tìm thấy một căn phòng có cửa phát sáng mà anh nhận ra đó là căn hộ của Virginia. Bên trong là một cuộn băng ghi âm có ghi tên cô gái. Khi bật cuộn băng của Virginia, căn phòng lại tiếp tục chuyển động và cánh cửa lại sáng lên. Desmond bị cuốn vào một thế giới kỳ lạ. Virginia, cô gái mặc cảm. Cánh cửa lần này dẫn Desmond đến một khu siêu thị. Dọc đường là các đoạn ghi âm cho thấy Virginia khá hoảng loạn và bất an về mọi thứ, kể cả việc đi siêu thị mua thực phẩm hàng ngày. Desmond bước vào cánh cửa cuối con đường dẫn vào bên trong siêu thị. Đây không phải là một khu mua sắm bình thường. Nó là một siêu thị rộng đã bị bỏ hoang và ẩn khuất bên trong đó là một bóng ma. Nó liên tục truy sát Desmond trong oán hận. Thứ ánh sáng màu tím cùng tiếng thét chói tai khiến Desmond nhận ra bóng ma này chính là hiện thân cho căn bệnh của Virginia, một căn bệnh tâm thần xuất phát từ nỗi sợ trong quá khứ. Virginia là một cô gái có tuổi thơ bất hạnh. Mẹ của cô muốn con gái dự thi Hoa hậu Nhi đồng nên bắt ép cô tập luyện rất nhiều.
Nhưng một tai nạn đáng tiếc đã xảy ra. Chiếc kính soi mặt đã bị vỡ khiến một mảnh kính vô tình cắt vào mặt cô. Người mẹ vẫn cứ chăm chăm vào cuộc thi, bắt cô phải thi tiếp mà không thèm để ý đến vết thương hay cảm nhận của cô bé khi khán giả trông thấy gương mặt không lành lặn của con gái mình. Điều này khiến Virginia phát bệnh tự ti, dẫn đến trầm cảm và xa rời mọi thứ. Cô luôn bị ám ảnh bởi ánh mắt từ những người xung quanh. Cuối cùng, khi căn bệnh lên đến đỉnh điểm, Virginia đã gây náo loạn trong siêu thị, sau đó tự sát. Anh phải dùng những chiếc gương lớn đặt rải rác xung quanh để hóa giải bóng ma này. Sau khi dụ cho bóng ma tự soi gương nhiều lần để tự chấp nhận bản thân, Desmond đã giúp bóng ma của Virginia bình tâm lại và tự siêu thoát. Tuy nhiên, anh vẫn phải chấp nhận một sự thật rằng sự cố xảy ra khi anh chưa kịp chữa trị cho cô gái. Nói cách khác, anh đã mất một bệnh nhân ngay trên tay mình mà không thể cứu kịp. Trên hành trình, Desmond cũng nhặt được một mảnh gương mà khi soi vào đó, những thứ không nhìn thấy được bằng mắt thường sẽ hiện ra. Quay trở lại phòng làm việc, Desmond bất ngờ nhận ra cô mèo Tonya có thể nói tiếng người. Tonya nói rằng anh phải tìm ra nguồn gốc của những sự việc kỳ lạ này, nếu không anh sẽ chết. Đây là một thế giới không có thật, vì Virginia sống ở một nơi khác, nhưng cửa vào nhà cô ta lại nằm ở tầng 1. Rõ ràng có cái gì đó không ổn ở đây, và Desmond phải từng bước khám phá sự thật đằng sau những thứ này. Desmond nhận ra rằng có thể sự thật nằm trong các bệnh nhân mà anh đã chữa trị giống như Virginia. Anh sẽ phải thăm dò khắp tòa nhà này để tìm thêm manh mối. Anh quay xuống tầng 1 và tìm ra phòng của bệnh nhân thứ hai là Island. Bên trong là cuộn băng ghi âm của bệnh nhân này. Gã bí ẩn vẫn tiếp tục gọi điện, vừa chế giễu vừa mắng chửi anh. Thậm chí hắn còn có thể thả quái vật ra truy tìm anh trong dãy hành lang. Desmond mang cuộn băng của Island về phòng làm việc và mở nó trên máy ghi âm. Island, anh chàng bất an. Cánh cửa lần này dẫn anh đến một bãi biển. Qua các đoạn trò chuyện trong băng ghi âm, có thể thấy Island là một người mắc chứng rối loạn lo âu. Anh lo sợ tất cả mọi thứ, ngay cả khi không có gì bất ổn, anh cũng lo sợ vì mọi thứ quá thuận lợi. Cánh cửa dẫn Desmond đến một bãi biển và ngọn hải đăng trên đồi. Island là người canh giữ ngọn hải đăng này, và đây cũng là hiện thân của anh ta. Căn bệnh đã khiến ngọn hải đăng phát ra thứ ánh sáng độc hại có màu đỏ như máu, và Desmond không còn cách nào khác ngoài việc chữa cho ánh sáng trở lại trong trẻo như bình thường. Mọi chuyện chưa dừng lại ở đó. Hiện thân của căn bệnh biến Island thành một bóng đen di chuyển dưới nền đất, nuốt chửng tất cả mọi thứ nó đi qua. Qua hành trình của mình, Desmond khám phá ra câu chuyện của Island. Theo đó, trong một buổi tối định mệnh, ngọn hải đăng của Island bị sự cố và tắt điện ngay trong ca trực của anh. Hậu quả kéo theo sau đó là một chiếc tàu chở hàng đâm vào bãi đá ngầm và bị đắm. Island quá hoảng sợ, chạy xuống chiếc tàu và nhận ra hậu quả đã rất nặng nề. Hàng trên tàu là một chất bảy màu đang rò rỉ xuống biển. Cơn sợ hãi của Island lên đến đỉnh điểm. Anh chụp lấy một khẩu súng bắn pháo hiệu rồi trở về nhà chốt cửa lại, sau đó phóng hỏa tự thiêu. Anh ta đã chết trong đám cháy. Từ gợi ý của Island về ánh sáng xua tan bóng tối, Desmond tìm được một khẩu súng bắn pháo hiệu rồi dùng nó để xua tan bóng ma của Island. Điều kỳ lạ là trong quá trình tìm cách phục hồi ánh sáng tự tin cho Island, Desmond nhận ra thứ chất bảy màu đáng nghi kia đang trước mắt. Một số tài liệu dường như của cơ quan tình báo CIB để lại cho thấy chất bảy màu này là một thứ bí mật gì đó mà họ phải dùng mọi cách để bảo vệ. Desmond tìm được đường dẫn đến đỉnh ngọn hải đăng. Anh phá bỏ bóng đèn màu đỏ máu và thay nó bằng bóng đèn ánh sáng bình thường. Island tìm được sự tự tin của mình và được giải thoát khỏi căn bệnh. Trong cuộc hành trình của Island, Desmond nghe lại một cái tên quen thuộc là Max Niger. Đó cũng là một trong số những bệnh nhân của anh. Lần theo manh mối ấy, Desmond trở về văn phòng của mình và tiếp tục đi tìm manh mối của Max. Cuối cùng, anh cũng mở được lối tới phòng của Max ở tầng 1 và tìm được cuộn băng ghi âm. Max, người đàn ông đầy giận dữ. Theo các đoạn ghi âm và những ghi chép trong nhà của Max cho thấy, đây là người không kiểm soát được cơn giận. Tình trạng tâm thần của Max rất tệ vì anh ta vốn không phải là người xấu, nhưng bất kỳ điều gì cũng có thể làm anh nổi trận lôi đình rồi sau đó đập phá hung hăng. Chính điều này đã khiến vợ anh muốn ly dị, mang theo đứa con nhỏ ra ở riêng. Cánh cửa dẫn Desmond tới một khu nhà máy và mỏ đá, nơi cuối cùng mà Max làm việc. Hiện thân của Max là một chiếc xe đua hình sọ bò tót phả ra khí nóng đại diện cho cơn giận ngút trời. Desmond phải làm theo các hướng dẫn được tìm thấy trong nhà máy, bào chế ra một loại thuốc đặc biệt giúp kiềm chế cơn giận
và dụ chiếc xe đua này đến chỗ mình muốn. Nhờ công cụ này, anh có thể dụ nó hút vỡ các chướng ngại vật khi cần thiết. Để chữa cơn giận cho Max, cách hữu hiệu nhất là đập cho tỉnh. Chính vì vậy, Desmond đã dụ cho chiếc xe đua hút vào các trụ đỡ dàn đá khai thác trong mỏ, khiến đá rơi đập vào đầu xe, làm nó bị vỡ hết giáp. Sau đó, Desmond liên tục ném thuốc kiềm chế vào các khe hở của xe cho nó uống, giúp nó trấn áp thành công cơn giận. Câu chuyện của Max xảy ra khi anh làm tài xế lái xe thuê cho khu mỏ đá. Tuy nhiên, trong một lần bất cẩn, anh đã gây ra tai nạn và làm hàng hóa chở cho khu mỏ đá bị đổ tràn ra đường. Chính vì lỗi này đã khiến anh bị đuổi việc. Tuy nhiên với căn bệnh của mình, anh đã quay trở lại khu mỏ, đòi phải được nhận vào làm trở lại. Khi không được đáp ứng nhu cầu, anh đã nổi điên lên rồi lái xe tông loạn xạ vào khu vực nhà máy. Xui cho Max là khu nhà máy này được công ty dược Mayer mua lại, và đây là một cái vỏ bọc của CIB, cơ quan tình báo quốc gia. CIB dùng nhà máy này để nghiên cứu một thứ thuốc tra tấn mới có 7 màu và đặt tên là Agent Rainbow, chất màu cầu vồng. Đây là một nghiên cứu tuyệt mật, nên khi Max làm đổ chất này ra trong vụ tai nạn, CIB đã phải rất vất vả để bưng bít. Sau đó Max lại quay lại làm loạn, khiến cả khu nghiên cứu bí mật có nguy cơ bại lộ. Vì vậy CIB đã bắt và thủ tiêu anh ngay sau đó. Trưởng nhóm nghiên cứu Agent Rainbow sau đó đã phát hiện ra, ngoài những công dụng ban đầu là tạo ra sự sợ hãi tột cùng cho người uống nhằm lấy lời khai hiệu quả hơn, thì loại thuốc do họ tạo ra còn có một công dụng khác. Đó là nó có thể đánh thức khu vực vô thức trong não người, từ đó mở ra một chân trời mới giúp người ta có thể liên hệ với nhau mà không cần tiếp xúc, cũng như thừa kế tất cả mọi hiểu biết của mọi thế hệ thông qua gen di truyền đang ẩn sâu trong khu vực vô thức. Điều đó quá khủng khiếp, nên trưởng dự án này đã muốn cô lập, sau đó hủy bỏ nó, không để CIB sử dụng. Tuy nhiên bà ta đã bị cách chức ngay sau đó, và CIB bắt đầu triển khai thử nghiệm thuốc trên diện rộng thông qua hãng dược Mayer. Mặt khác, Max cũng nhắc đến việc khi anh lên nhà máy đòi lại việc làm thì cũng nhân tiện chở theo một người và lén lút đưa anh ta xâm nhập vào khu mỏ với một món tiền khá hời. Người đó có tên là Lucas, và Desmond nhận ra đó cũng là một bệnh nhân của mình. Trở lại phòng làm việc, Tonya nhắn rằng lúc anh đi khỏi có một cuộc gọi đến. Desmond liền bật máy nghe lại tin nhắn thoại và nhận ra đó là Lucas. Anh ta nói rằng cuộc họp không thuận lợi, họ đã bắt người đồng sự của anh và đang truy tìm anh. Họ cũng có thể sẽ truy tìm Desmond vì anh đã từng tiếp xúc với Lucas. Đặc biệt người này còn lưu ý tuyệt đối rằng không được uống nước từ vòi nước máy. Desmond biết mình đang kẹt trong thế giới này nên việc đi tìm Lucas là không thể. Anh chỉ còn cách đi tìm cuốn băng ghi âm cuộc chữa bệnh với Lucas, với hy vọng từ đó mình có manh mối về cách liên lạc với người này. Desmond trở vào thang máy, xuống tầng 1, tìm phòng của Lucas, thì gã đàn ông bí ẩn đã chặn thang máy. Hắn định thả thang rơi tự do để giết anh, nhưng nó quá cũ nên bị kẹt không rơi xuống được. Tonya mở nắp trần thang máy giúp Desmond trèo ra ngoài, men theo ống thông hơi, vòng xuống tầng hầm và lên tầng 1 an toàn. Căn phòng của Lucas cho thấy anh là một tay chuyên về điện tử và radio, từng phục vụ trong quân đội. Lucas cũng đang điều tra về công ty Mayer và lần theo dấu những hoạt động mờ ám của công ty này trong một thời gian. Với cuốn băng của Lucas trong tay, Desmond quay về phòng làm việc và tiếp tục phiêu lưu vào thế giới nội tâm của người này. Lucas, chàng cựu binh với vết sẹo chiến tranh. Cuốn băng dẫn dắt Desmond đến với công viên quốc gia Elysium tại Milton Haven. Đây là nơi đặt hầm căn cứ quân sự của quân đội, tháp radio, nhà thờ và nhà máy xử lý nước của thành phố. Hiện thân cho căn bệnh của Lucas là một cỗ máy chiến tranh hình người với chiếc đèn pha to trên đầu cùng khẩu súng bắn tỉa nòng dài. Nó sẽ đuổi theo và bắn đạn nổ truy sát Desmond mỗi khi anh ta lộ vị trí. Gã đàn ông bí ẩn cũng gọi điện, và trong lúc tức giận, hắn đã để lộ mật danh của mình là Rainbow. Tinh thần của Lucas bị ảnh hưởng nặng nề bởi chứng PTSD, hay còn được gọi với cái tên là sốc vỏ đạn. Đây là căn bệnh tâm thần đã ám ảnh rất nhiều quân nhân trong thời hậu chiến. Cảnh vật thường xuyên bị biến thành thời chiến bởi tiếng bom đạn, trực thăng quần đảo và giết chóc. Ngay cả khi một cái bong bóng bị nổ cũng có thể kích hoạt nó lên. Trên mặt đất thì thường xuất hiện những hàng cọc dài có treo mũ cối, dấu hiệu của những nấm mộ tạm cho các binh sĩ tử trận. Lucas đã để lại căn lều tạm của mình ở ven sông với một chiếc máy phát sóng radio tự chế. Nó giúp hack và vô hiệu hóa các khóa điện bằng sóng radio. Desmond dùng nó để mở cửa các hệ thống và xâm nhập vào nhiều nơi trong khu vực. Anh phải trèo lên 4 ngọn tháp ở 4 nơi trong thiên nhiên rộng lớn Elysium
để tìm ra khóa mã mở cửa căn hầm quân sự. Desmond sử dụng hệ thống anten radar khổng lồ trên nóc hầm quân sự để phát sóng radio tiêu diệt căn bệnh ám ảnh của Lucas. Sau đó, anh hướng anten về một ngôi sao sáng trên bầu trời, rồi cố liên lạc với Lucas ở bên ngoài. Lucas nhận được tín hiệu và nói rằng viện binh đang được cử tới để cứu Desmond. Các dấu vết để lại trong khu vực cũng hé lộ thêm về Agent Rainbow và CIB. Theo đó, một người làm trong dự án này đã móc nối với Lucas và tuồn thông tin ra bên ngoài. Nguồn nước đã bị nhiễm Agent Rainbow có thể là do vụ tai nạn ở ngọn hải đăng khiến nước biển bị nhiễm, mà nguồn nước của thành phố thì được lọc từ nước biển qua nhà máy này. Các thông tin về việc nhiễm độc nguồn nước đều bị CIB nỗ lực bưng bít. Các thông số phân tích nước đều bị giữ kín và nhân viên làm việc có liên quan đều bị cấm tiết lộ ra ngoài. Tại căn cứ quân sự trong hầm ngầm thì Agent Rainbow có vẻ đang được đưa vào thử nghiệm. Điều này lý giải tại sao cả Desmond lẫn các bệnh nhân của anh ngày càng bất ổn về tâm thần. Các bệnh nhân lần lượt bị căn bệnh của mình quật ngã khi đang tích cực điều trị ở chỗ anh. Tất cả đều đang uống nguồn nước bị nhiễm Agent Rainbow từ vụ tai nạn tàu biển được nhắc tới với cụm từ vụ va chạm. Một điều bất ngờ khác là trong khu nghĩa trang, Desmond cũng tìm thấy một ngôi mộ với cái vòng cổ mèo treo trên bia. Đó chính là mộ của Tonya. Thoát khỏi thế giới của Lucas, gã bí ẩn lại liên hệ và nói rằng hắn để lại một món quà cuối cùng cho anh ở cổng ngôi nhà. Desmond nhanh chóng xuống tầng 1, chạy ra sảnh đang ngập nước và nhặt một cuộn băng mới mang tên Rainbow. Anh mang nó trở lại văn phòng, rồi mở nó ra chuẩn bị đối mặt với gã đàn ông đã làm phiền anh từ đầu đến giờ. Rainbow, ác quỷ màu cầu vồng. Gã bí ẩn này tự xưng là hiện thân của Agent Rainbow bên trong tiềm thức của Desmond. Nếu như trong tiềm thức của những bệnh nhân, thứ đáng sợ nhất mà Desmond phải đối mặt là những con quái vật hiện thân cho những vấn đề tâm thần, thì trong cuốn băng Rainbow, sự chì chiết, tiêu cực mới là thứ hạ bệ nhân vật chính. Gã Agent Rainbow là tất cả những mặt tiêu cực nhất trong tinh thần của anh và cố dùng tất cả mọi cảm xúc tiêu cực như tội lỗi, đau khổ, nghi ngờ để kéo tinh thần anh rơi xuống vực sâu không đáy. Tuy nhiên, đối mặt với gã Rainbow khổng lồ này, Desmond đã quay ngược tiến trình bằng cách đưa ra các kết luận tích cực cho những bệnh nhân của mình. Anh đã giúp những người đó tìm thấy được lối ra và thoát khỏi những ám ảnh trong căn bệnh của mình. Bằng cách đó, anh đã tự cứu lấy mình thoát khỏi bóng ma của Rainbow. Trên đường trở về, Desmond lấy lại được bình tĩnh và quyết tâm bắt những kẻ gây ra vụ việc này phải trả giá, đòi lại công bằng cho những bệnh nhân chết oan của mình. Khi quay trở về phòng làm việc, Tonya đón anh ở cửa, đưa ra chiếc chìa khóa phòng ngủ và hẹn anh khi xong việc hãy lên sân thượng nói chuyện. Desmond dùng chìa khóa mở cửa phòng ngủ của mình và phát hiện ra 2 hồ sơ bệnh án. Một cái anh lập cho chính mình, trong đó tự nhận rằng sau hàng loạt cái chết của những bệnh nhân, anh đã hoài nghi về phương pháp chữa của mình. Anh tự trách mình rằng có thể bản thân đã có sai sót mới dẫn đến hậu quả cho những người mà anh giúp đỡ. Đến giờ thì Desmond đã tìm ra sự thật và hiểu rằng những bệnh nhân này chết là do uống phải nước nhiễm Agent Rainbow chứ không phải là do sai sót trong điều trị. Bệnh án thứ hai là một trò đùa vì nó được lập cho Tonya. Anh mô tả một cách chuyên nghiệp các biểu hiện của cô mèo này sau gần 10 năm sống cùng anh. Bên cạnh 2 hồ sơ bệnh án là một bức thư anh viết để bày tỏ sự thương tiếc về cái chết của Tonya. Cô mèo hoang được cơ duyên đưa đẩy đến cửa văn phòng anh trong một ngày vào 10 năm trước. Anh đã nhận nuôi Tonya và cả hai cùng nhau chữa bệnh cho những người có tâm thần bất ổn. Trong khi anh tìm những liệu pháp để đẩy lùi những gánh nặng trong đầu bệnh nhân, thì Tonya chơi đùa cùng họ, cho họ thêm sự thoải mái và thư giãn. Desmond bước lên sân thượng gặp Tonya. Cô mèo nói với anh một câu kỳ lạ. Tôi ước rằng kết thúc này có thể vui vẻ hơn, nhưng... Bất chợt, mặt trăng chuyển sang màu đỏ máu. Giọng nói của gã đàn ông vang lên, tiếp tục mỉa mai Desmond rằng anh có thể thắng cuộc chiến lần này, nhưng Agent Rainbow vẫn luôn ở đó thôi. Và một kẻ yếu ớt như anh thì hoàn toàn vô dụng để ngăn cản nó. Tonya ngắt lời. Cô động viên anh rằng gã đàn ông kia hạ bệ anh vì gã biết chính xác thực lực của anh. Desmond hãy cứ kiên trì với những gì anh đang làm. Nói đoạn, cả hai nói lời từ giả trước khi Tonya biến mất và Desmond cũng thoát khỏi thế giới này. So, this is goodbye? You said goodbye before. I wouldn't lose any sleep on it. Trong màn đen, Desmond nghe giọng loáng thoáng của Lucas. Công dụng của Agent Rainbow là có thật khi anh đã liên lạc qua tiềm thức thẳng vào trong đầu Lucas khi ở tháp radar.
Nhờ đó Lucas tìm được anh ở thế giới thực trong tình trạng đang hôn mê. Có thể CIB đã tìm ra và cho anh uống thuốc Agent Rambo nhằm tra tấn để khai thác thông tin về Lucas. Nhưng giờ có vẻ mọi thứ đã ổn. Lucas bảo anh hãy nghỉ ngơi và không quên nhắn nhủ rằng cả hai sẽ còn quay trở lại để đánh bại tất cả bọn chúng. Inside Mind khép lại trận chiến trong tiềm thức giữa bác sĩ tâm thần Desmond Wells và kẻ được mệnh danh là Agent Rambo. Thế nhưng nó lại mở ra một trận chiến lớn hơn, cuộc chiến ngăn chặn những thế lực đang nhăm nhe hòng thao túng tâm trí con người. Những ý nghĩa ẩn trong Inside Mind. Đầu tiên, cái tên Inside Mind có lẽ là một cách chơi chữ trong tiếng Anh. Chữ Sound Mind để chỉ trạng thái tinh thần ổn định và minh mẫn. Nó đồng nghĩa với chữ sane, tức là tỉnh táo và sáng suốt. Inside Mind có thể quy ra thành insane, nghĩa là không tỉnh táo hay bị điên. Nhưng nếu chữ in được tách ra thì có thể hiểu theo nghĩa ngược lại, tức là đang trong trạng thái tỉnh táo, minh mẫn. Bản thân cách chơi chữ cũng khiến người ta cảm thấy muốn điên vì không biết nó đang chỉ cái gì nữa. Xét về nghĩa tượng trưng thì có thể coi gã Agent Rambo và chú mèo Tonya chính là hai nửa của mỗi con người. Trong chúng ta luôn tồn tại song song hai bản thể, một thiện, một ác. Nếu như Agent Rambo luôn tìm cách để chì chiết Desmond thì ngược lại, cô mèo Tonya luôn khích lệ anh vượt qua tất cả. Cuộc chiến của Desmond thực chất là cuộc chiến của chính chúng ta với bản thân mình trong cuộc sống. Và như Plato đã từng nói, chiến thắng bản thân là chiến thắng tốt và cao quý nhất. Bị đánh bại bởi bản tính của mình là thất bại tồi tệ và nhục nhã nhất. Một điểm thú vị nữa trong Inside Mind đó là toàn bộ câu chuyện của Inside Mind được lấy cảm hứng từ thuốc kích thích LSD. Đây là một hợp chất axit có tác dụng kích thích thần kinh. Những năm 1950, CIA đã khởi động một dự án tối mật Project MK Ultra nhằm thử nghiệm lén lút hợp chất này. Họ đã âm thầm cho rất nhiều người, cả trong lẫn ngoài CIA uống thử chất này mà không cho họ biết, rồi sau đó ghi nhận kết quả. Mục đích của dự án này là nhằm sản xuất ra một loại thuốc nói thật cho phạm nhân uống sẽ phải nói hết tất cả sự thật mà không thể giấu giếm. Nếu thành công thì đây là một món vũ khí vô cùng đắc lực trong chiến tranh lạnh, giúp tình báo Mỹ khai thác thông tin từ gián điệp của đối phương. Tuy nhiên kế hoạch này đã bị dừng lại vào năm 1973, hồ sơ về nó bị ra lệnh tiêu hủy hoàn toàn, nhưng sau đó đã bị lộ ra công chúng vào năm 1975. Agent Rambo trong game chính là ám chỉ hiệu ứng khi một người uống phải LSD. Thế giới trong mắt người bị say thuốc là những chuỗi hình ảnh sặc sỡ bảy sắc cầu vồng. Tình trạng say thuốc này sau đó được gọi là acid trip, hành trình acid. Và đó là cuộc chiến tâm trí trong Inside Mind. Bạn đã từng đối mặt với Agent Rambo của chính mình chưa? Hãy kể cho Mọt nghe câu chuyện của chính bạn bên dưới phần bình luận nha. Còn bây giờ thì hãy cho Mọt một like cho video này và hẹn gặp các bạn vào 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần.